Anh ơi là anh, đi về quê ăn Tết mà sao cái mặt biết gì à? Bộ anh không vui hả? Không có đâu à Ngang, đừng có nói vậy mà quan cho anh. Tại... Tại mà tại cái gì nè? Tại anh lo, không biết lần đầu về quê em, hai bác và mọi người có cái nhìn thiện cảm với anh không nữa. Mặc dù là... Là sao? Là anh rất đẹp trai chứ sao? Trời ơi, tự tin phát ớn hả? Anh nè, anh có thấy không, những tia nắng mùa xuân đang len ngang cành lá. Và anh có thấy không, từng đàn én chảo nghiêng mà hương sắc xuân hồng. Trần cho tình thêm xanh, người yêu của anh ơi, anh nhắn nhủ là ta mãi gần bên nhau. Xin hứa mẹ hứa cha, nên câu đã giang xuân không còn lẻ loi. Xuân năm nay đôi ta không còn đơn bóng. Lời anh nghe quá ngọt ngào, trái tim bóng già chào lần lớn. Sao má em hồng, em có bằng lòng làm vợ anh không? Mùa xuân đến đây cho ta dệt bao ước mơ trên khung trời hoa thắm, để xuân năm nay ta mầm hạnh phúc cao thắm trầu xanh. Ta làm lễ họ hàng rảnh với em đi hái lộc đầu năm, chúc cho nhau cầu an lành duyên tình đậm sâu, chúc cho bao người đạt nhiều mơ và cầu chúc cho đất nước ta được nhiều đổi thay, một thành phố mới giang phúc ca chào mừng xuân mới. Tết đang càng làm ăn phát tài, ngàn câu thơ khúc ca thay lời, hát bài khúc ca cho niềm tin rực sáng, cho nụ cười trẻ thơ khoe áo mới khi xuân. Lối qua để đến nhà em mừng xuân cùng quê đất đỏ, với bao niềm vui tự hào, tan tình tan tình tình tan, tan tình tình là tình tình tan. Quê em sáng nắng trưa dầm, người quê thật thà chất phơ, nếu thương thì xin giữ lời, xuân này ta sẽ đẹp đôi. Tan tình tan. Oh,
đỏ quê em rộn ràng bao câu chúc anh đến quê em một lần rồi quyến luyến nghe sao xuyến con tim dịu dàng mà sâu lắng vì người dân nơi đây đầm ấm biết bao. Xin nhận quê em làm chốn quê mình, qua rồi gian nan, qua những ngày chân đất đầu trần, vui mùa xuân yêu thương cho phố xá rớp cờ đỏ tươi. Mai đào quê xuân rằng người trong nắng xuân ấm như ôi sắc xuân tuyệt vời cùng lót tết đất đỏ càng giàu sang giàu đón giàu thừa với mâm tết trên bàn thờ gia tiên về với quê em tận hưởng niềm vui của hương đồng gió nổi mới hiểu giá trị thành cao của vùng đất anh hùng. Xin gửi trọn tình xuân thắm xanh, tình em với anh vững bền. Anh đây cố gắng sức trai sức tài hôm nay để dựng xây ấm no gia đình. Lời nói ấm trao duyên sau lòng em đó, tình đầu em trao xin giữ vẹn câu thề. Yêu em anh yêu nhiều lắm, càng yêu em anh càng quý quê em. Xuân sáng hương khen duyên lành, đẹp tình đôi lứa